Pancha silang thamang yachami. Anukahang katwa silang detame phante. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Pancha silang thamang yachami. Anukahang katwa silang detame phante. Sorry, my voice will echo. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddham saranam gacchami, Dhammam saranam gacchami, Sangham saranam gacchami. Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami. Udiyambi Buddham saranam gacchami, Udiyambi Dhammam saranam gacchami, Udiyambi Sangham saranam gacchami. Dutiyampi Buddhang saranang gacchami, Dutiyampi Dhammang saranang gacchami, Dutiyampi Sanghang saranang gacchami. Tadiyambi Buddham saranam gacchami, Tadiyambi Dhammam saranam gacchami, Tadiyambi Sangham saranam gacchami. Tatiyampi Buddhang saranang gacchami, Tatiyampi Dhammang saranang gacchami, Tatiyampi Sanghang saranang gacchami. Sarana gamanam pariponam. Ahang phante. Panadipada viramani sikkhapadam samadhiyami. Panatipata viramani sikkhapadam samadhiyami. Adina dana viramani sikkhapadam samadhiyami. Adina dana viramani sikkhapadam samadhiyami. Kamesu mechachara viramani sikkhapadam samadhiyami. Kamesu micchachara viramani sikkhapadam samadhiyami. Musavada viramani sikkhapadam samadhiyami. Musawada viramani sikkhapadam samadhiyami. Sura miraya maja pamada thana viramani sikkhapadam samadhiyami. Sura miraya maja pamadatana viramani sikkhapadam samadhiyami. Sarani nasaha pancha silantamang sarugang gatawa apamadina sambaditha. Ahang phante. Now we would like to request Phante to deliver the Dhamma for our class today. Dạ, con xin thỉnh Ngài Thiền Sư ban giáo pháp cho lớp học chúng ta. Yes, we are ready, Phante. Yes, okay. And have you experienced, Mr. Interpreter, have you experienced Abhidhamma? Can you wait a moment? Dũng nói thưa ngài, ngài chuyển cho Thiện Nam cái hot ấy để Thiện Nam hỗ trợ ngài ghi âm lại á. Dạ. Có Thiện Nam trong đó đấy. Dạ. Dear Phante, could Phante please also transfer sharing the host of the Zoom account to Mr. so he can help Phante to make the record of the class today. Yeah. Should I give should I give you as a host? Co-host?
Yes. You Yes. or Mr. Thiện Nam, who? not Dina. Oh yes. Okay. Yeah, yeah. He raised his hands. Oh, that's yeah. Okay. I saw. Dạ, ngài có hỏi con là đã có kinh nghiệm về vi diệu pháp chưa? Thì con cũng đang học thôi ạ, chứ con sẽ trả lời thật sự. For your question, Phante, I also studying gradually the Abhidhamma. Okay. That is a good idea in that So case. I hope that I can support Phante for today. Okay. I'm really happy to hear that. Okay. Yes. Okay, could you see my table? Yes, I can see. We can see, Phante. Okay. Today, I would like to change my idea to give to teach Abhidhamma. Okay. Yes. Actually, okay, this is Abhidhammata Sangaha. Abhidhammata Sangaha, the manual of Abhidhamma. Okay, Abhidhammata Sangaha. This is table. I draw myself. It is a good copy. I don't know, but I would like to explain the whole book of manual of Abhidhamma. Abhidhammata Sangha, the whole books. This is the whole books. What we have to study the whole in that books. Now, I'm drawing this table. This is for the whole books. Okay. Yes. Dạ, ngài có nói rằng cái bảng này là do chính tay ngài vẽ ra để trình bày cái giống như cái mục lục của tất cả những nội dung mà chúng ta sẽ học trong cuốn Thắng Pháp Tập Yếu Luận. I'm sorry. Nam ơi, Thiện Nam có thể cho cái hình ảnh của cái tên mọi người nó đang bị che, đúng không? Em bởi vì nó che mất cái cột bên Pali đó. Thì cái ảnh của những người tham gia nó bị chắn mất, thì em có thể ẩn bớt đi được không? Có cái mũi tên cho nó gọn bớt. Để bên ngài. Sorry, please continue because we couldn't see the Pali column on the right, but now we can see. Now you can see. Yes. Okay. Yeah, please continue. Okay, this is the whole books of Abhidhammata Sangaha. Today, I would like to explain the whole books in brief. Okay, yes. Đây là cái nội dung chính của cái cuốn Thắng Pháp Tập Yếu Luận hay là Vi diệu Pháp Tập Yếu Luận tập yếu mà sư sẽ giải thích một cách tổng quát cho chúng ta ngày hôm nay các nội dung này. The name of this book is Abhidhammata Sangaha. In that Abhidhammata Sangaha, we have to study 9 chapter, 9 session here, 1 to 9. This is the whole books of Abhidhammata Sangaha. Okay, please. Đây là nội dung đầy đủ toàn bộ của cái cuốn sách Abhidhamma Atha tập yếu. Abhidhamma Atha thì nó gồm có 9 chương từ 1 đến 9 như quý vị có thể nhìn thấy trong bảng này. In this book, we have to study 9 session. Among the 9 session, the first session, the first chapter, the first session is Compendium of Consciousness. Compendium of Consciousness. Compendium. What's the meaning of compendium?
And Pali word Sangaha. Compendium means Sangaha. Compendium of consciousness means Chaita Sangaha. And Pali word Chaita Sangaha. In English, compendium of consciousness. That is the first session, number 1. Now we have to study this number 1 at first. Okay. Cái chương hay là cái mục đầu tiên ở trong bảng này đó là phần consciousness, là phần thức hay là phần tâm. Thì cái ở cái dòng trên có cái từ là tiếng Anh là compendium, mà tương ứng với từ Pali là Sangaha, nghĩa là tập hợp hay là tập yếu. Thì tập yếu của tâm thì gọi là Chitta Sangaha. Đây là cái nội dung mà chúng ta sẽ phải học về tâm. Okay. The first session, in the first session, we have to study consciousness. We have to study Chaitas. That Chaitas are 89 in brief, and in details 121. 121 Chaitas, 121 consciousness we have to study in the first session, in the number 1 session. Okay. Ở trong cái mục 1 này về tâm thì có chia làm hai cách. Nếu mà nói gọn thì có tâm có 89 loại, và nếu mà nói rộng, nói chi tiết ra thì có 121 loại. Yes. And then number 2 session. Number 2 session, number 2 chapters. That is mental factors. Mental factors. Mental factors in Pali word, Chitasika. Chitasika. Mental factors mean compendium of mental factors. In Pali word, Chitasika Sangaha. Chitasika Sangaha. Compendium of mental factors, Chitasika Sangaha. We have to understand. Cái mục thứ 2 hay là chương thứ 2 mà chúng ta sẽ phải học đó là mental factor, hay tiếng Pali là Chitasika, tiếng Việt là các thuộc tánh của tâm hoặc là sở hữu của tâm. Thì tập yếu của các cái sở hữu, các tâm sở thì tiếng Pali gọi là Chetasika Sangaha, là tập yếu của các thuộc tánh của tâm hoặc là tập yếu về tâm sở. Okay, that mental factors, Chetasikas are altogether 52. We have to study in that session, number 2 session. When we are in the number 2 session, we have to study 52 mental factors, 52 Chetasika. We have to study in that session. Okay. Và khi mà nếu chúng ta học ở cái chương 2 này thì chúng ta sẽ học chi tiết về 52 sở hữu tâm hay 52 thuộc tánh của tâm. The third session, the third one, we have to study miscellaneous, and that is compendium of miscellaneous, Paganaka Sangaha. Paganaka Sangaha in Pali word. That is also Paganaka, many kinds of Chetas and Chetasika we have to study in that session. So. Tiếp theo là chương thứ 3 là phần linh tinh, hay là ở tiếng Pali là Pakinaka, là tập hợp của rất nhiều tâm và tâm sở, nhiều loại tâm sở, thì nó gọi là phần linh tinh. Có một cái từ khác mà con quên mất rồi, phần tiếng Việt, nhưng mà mình tạm hiểu như thế. Tiếng Anh thì nó là miscellaneous. Yes, please. Okay. The fourth session, the cognitive
process, cognitive process. That is called VT Sangha. VT Sangha. VT means the process, cognitive process. This is mind process, something like that. We have to study the cognitive process, mind process, and Pali word that is called VT Sangaha. VT Sangaha. Phần tiếp theo số 4 đó là nói về quá trình nhận thức của tâm, hay là còn gọi là lộ tâm. Tiếng Pali là Vi Thị Sangaha, tức là tập yếu về lộ tâm, lộ trình, quá trình nhận thức của tâm. You may not understand this today topic. You may not understand. It doesn't matter. Please be patient. Later on, when we explain and each of the session, you may understand very clearly. Today, maybe you may not understand if you are a newcomer, if you are the beginners, you may not understand today's topics. It doesn't matter. Later on, you may understand very clearly. Ngày hôm nay thì nếu quý vị là những người mới học thì có thể là chúng ta sẽ chưa hiểu được những cái ý nghĩa của những cái tiêu đề, của những cái nội dung trình bày trong bảng này. Tuy nhiên là khi là chúng ta về sau học chúng ta sẽ hiểu. Tuy nhiên là cái việc mà không hiểu ngày hôm nay thì không có vấn đề gì cả. Chuyện đó là bình thường. Okay, number 5, the process free. That is called VT Moda. VT Moda Sangaha. The process free, combination of process free, VT Moda Sangaha. VT Moda Sangaha means planes of existence. Plane existence. We have to study in that session. Mục số 5 là về Pali là Vitimutta Sangaha, là tập yếu về các cõi. Yes. Number 6, materiality, compendium of materiality, compendium of matter. That is called Rupa Sangaha. Rupa Sangaha means 28 Rupas, 28 matters, 28 materiality. We have to study in that session. Mục tiếp theo số 6 là về chương về vật chất, hay còn gọi là sắc pháp, thì có 28 sắc pháp, các loại vật chất khác nhau, thì chúng ta cũng sẽ học về phần này. Number 7, categories. Categories mean compendium of categories, Samojaya Sangaha. Samojaya Sangaha. We have to study Samojaya Sangaha means categories, many kinds of defilements, and many others. We have to study many other categories. Okay. Mục số 7 là các thể loại. Category ở đây là các loại, thì như sư có nói là có thể là bao gồm các cái loại, các loại về tâm, các loại tâm bất thiện. Thì chúng ta sẽ học chi tiết về cái này. Cái này gọi là Samujaya. And number 8, conditionality. Conditionality means cause or conditions, compendium of conditionalities. That is Pachaya Sangaha. Pachaya Sangaha. Pachaya Sangaha means we may study Padechamobhada and Patthana in that session. Chương tiếp theo số 8 là về các cái điều kiện, nhân duyên, nguyên nhân và cái điều kiện. Hay điều kiện thì nó sẽ bao gồm hai phần là duyên khởi là Paticca Samuppada và duyên hệ Patthana. The last one,
Number 9, meditation subjects. That is Kammatthana Sangha. Kammatthana Sangha, meditation subjects we have to study in that session. Và chương cuối cùng là các cái chủ đề, các nội dung về thiền thì gọi là Kammatthana. Okay, this is the book of Abhidhamma Sangha. The whole books of Abhidhamma Sangha we have to understand. Như vậy là chúng ta đã lướt qua toàn bộ cái mục lục đầy đủ các nội dung chính của cuốn sách Abhidhamma Sangha mà chúng ta sẽ phải tìm hiểu, học hiểu. In these books, we have to study 9 sessions. 9 sessions, 9 compendiums, 9 Sangha. We have to study. Và chúng ta sẽ phải học 9 cái phần tập yếu như ngài thiền sư vừa trình bày. And then number 1 session, we have to study consciousness, Citta, and number 2, Cetasika, mental factors. Number 3, Paganika, mixed together. Number 4, process piti. And number 5, process-free piti moda. Number 6, materiality, rupa. Number 7, category, samojaya. Number 8, conditionality, paticcasamuppada and patthana. Number 9, meditation subjects, kammatthana. Altogether, 9 sessions, 9 chapters, 9 sessions we have to study in this book. This is the full books of Abhidhamma Sangha. Ngài vừa tóm lược lại một lần nữa những cái nội dung từ số 1 đến số 9 của cuốn sách Abhidhamma Sangha là thắng pháp tập yếu, bao gồm số 1 là tâm, số 2 là tâm sở hay thuộc tánh của tâm, thứ 3 là phần linh tinh, thứ 4 là lộ tâm, thứ 5 là người và cõi, thứ 6 là sắc pháp, thứ 7 là các loại các loại, rồi số 8 là duyên sinh và duyên hệ, và số 9 là về thiền. Yes, Okay. Now I'm explaining the full books of Abhidhamma Sangha, what we have to study in the future from today on. Okay. Như vậy là thiền sư vừa mới giới thiệu cho chúng ta về những nội dung chính của 9 cái nội dung mà sư vừa trình bày của cuốn thắng pháp tập yếu. Right now, I would like to explain one of these 9. One of these 9. Number 1, consciousness, compendiums of consciousness, Citta Sangha. Right now, I would like to explain compendium of consciousness. This is number 1. Among the number 9, altogether 9. Among the 9 sessions. Presently, I would like to explain number 1, compendium of consciousness. Okay, please. Trong số 9 cái nội dung lớn này thì bây giờ thì thiền sư sẽ giải thích cho chúng ta cái nội dung đầu tiên là về tập yếu về tâm, compendium of consciousness. Compendium of consciousness means Citta Sangha. About Cittas, about consciousness we have to study. Phần này là chúng ta sẽ học nghiên cứu về tâm hay là về thức. That Cittas are not in the books. Cittas are in us, in me. This is about, and we are studying Abhidhamma. Actually, we are studying our mind, our consciousness. That is about ourselves. Cái tâm thì không có ở trong cuốn sách nào cả, mà nó chính ở trong chúng ta, mỗi chúng ta, và chúng ta học về tâm là chúng ta tìm hiểu về cái tâm hay cái thức của mỗi chúng ta, cho mỗi người.
Okay, in that case, when we study about consciousness, about the mind, that consciousness, that minds are and 4 classes of consciousness at first. We have to understand 4 classes of consciousness, 4 kinds. At first, we have to understand 4 kinds. Trước hết thì chúng ta sẽ phải học về 4 loại tâm. Yes. Okay, when we study consciousness, consciousness are altogether 121, but to understand 121, at first, we need to study 4 classes of consciousness at first. Để hiểu được 121 tâm là như thế nào, hay là gì, thì chúng ta cần trước hết phải học về 4 cái loại tâm này. This table is for 121 consciousness, about 121 consciousness. 121 consciousness are in this table. I would like to explain in brief, not in detail. Okay. Ở trong bảng này thì trình bày tổng quát về 121 tâm, thì Ngài sẽ giải thích sơ qua cho chúng ta, chứ không thể giải thích chi tiết ngay bây giờ được. Okay, when we study a session of consciousness, compendium of consciousness, at first, we have to see, at first, we have to be experience sense-sphere consciousness. Sense-sphere consciousness and Pali word Kama Vajara Cheta. Kama Vajara Cheta. That is called Kama Cheta. Okay. Đầu tiên là Kama Vajara ở tiếng Pali, đó là tâm dục giới. Yes, Kama Vajara Cheta, Kama, sometimes Kama Cheta, we call Kama Cheta, sometimes Kama Vajara Cheta, sometimes Kama Cheta, we can call, and that is sense-sphere consciousness. Okay. Cái tâm dục giới này đôi khi chúng ta có thể gặp ở Pali là Kama Vajara, hoặc là đôi khi dùng là Kama Chitta. That Kama Vajara Cheta, Kama Chetas are altogether 54. We have to understand 54. That is enough. What are the 54? Later on, you may understand automatically. You have to study. You have to understand automatically. Now, and you have to understand Kama Vajara Cheta, Kama Chetas are altogether 54. That is enough. Đối với cái tâm dục giới này thì chúng ta sẽ học nghiên cứu về 54 loại tâm dục giới, thì chúng ta sẽ phải học nắm rõ, hiểu rõ chi tiết về những tâm này. These chetas are called Kama Vajara Cheta, consciousness, experience in the sense sphere, experience and sense sphere, mostly, generally, but experience in other realms, other existence also possible, but generally we have to experience such type of consciousness are in the sense sphere existence, sense sphere realm. Đối với những cái tâm dục giới này thì hầu hết là chúng ta kinh nghiệm được những cái tâm này thông qua những cái giác quan, những cái căn của chúng ta ở cõi dục. Tuy nhiên có những chúng sinh ở những cái cõi giới khác, họ cũng có thể có trải nghiệm, có những kinh nghiệm, họ cũng thấy được những cái tâm này qua những cái căn hay giác quan của họ ở cõi của họ. This sense sphere consciousness are experienced
in other rings, other existence also, but generally, mostly experience in this sense sphere existence. That's why we call consciousness, sense sphere consciousness, Kamavajara Jeta. We can experience in any other existence also, but generally we have to experience in this sense sphere existence, Kamavajara rim, Kamavajara existence. That's why we call Kamavajara Jeta, sense sphere consciousness, generally happening in this existence. Okay. Mặc dù có chúng sinh mà có thể có những cái tâm thông qua, có cái tâm dục này thông qua các cái giác quan mà ở các cái cõi giới khác, không phải cõi người, nhưng mà nói chung và hầu hết thì những cái tâm này, cái tâm dục giới này là được biết ở trong cõi dục, và chính vì vậy mà nó được gọi là Kamma Vajara hay là Kamma Chitta, tức là tâm dục giới. Okay. In this situation, we need to understand Kama and Kamavajara. Kama, actually, Kama means Kilesa Kama, Vatu Kama, and Pali word. Kilesa Kama, Vatu Kama. Vatu, sorry. Vatu Kama, yes. Vatu. Okay, I would like to explain again. Kilesa Kama means actually craving. Yeah. That is called Kilesa Kama. Yeah. Vatu Kama means form, sound, odor, taste, tangible things. Yeah. These five are called Vatu Kama. Vatu Kama. So either Kilesa Kama or Vatu Kama, they are called Kama. We have to understand two kinds of Kamas are or Kama. Kilesa Kama, Vatu Kama. Kilesa means craving, defilements. Vatu means form, sound, smell, taste, tangible things. They are called Vatu Kama. Ngài có nói là cái từ trong Kamma Vajara thì chúng ta cần phải hiểu Kamma gồm có hai loại. Thứ nhất là Kilesa Kamma, nghĩa là và thứ hai là Vatu Kamma, thì Kilesa chính là các phiền não hay là cái tham ái, thì nói chung gọi là phiền não, Kilesa. Và loại thứ hai ở trong cái Kamma đó là Vatu. Vatu bao gồm gọi là ngũ dục, như là sắc năm trần ấy, gồm sắc, thanh, hương, vị, xúc, vân vân. Thì chúng ta cần nhớ là có trong cái Kamma này có hai loại như vậy, Kilesa và Vatu. Yes. Okay, in this existence, we may experience Vatu Kama, Kilesa Kama, defilements, and others. Five kinds of this is Kama, no? 5 kinds of Kama and Kilesa Kama. In this existence, we have to experience these Kama. Như vậy thì ở cõi này hay là cõi dục này thì chúng ta sẽ, hoặc là có thể sẽ phải trải qua hai cái loại tâm này, đó là đấy là Kilesa Kamma, là cái phiền não, và cái thứ hai là Vatu Kamma, như vừa nãy ngài có nói, như đến sắc, thanh, hương, vị, xúc, thì chúng ta sẽ phải trải qua, và chúng ta đã trải qua hai loại tâm này, chúng ta nhận biết được hai loại tâm này. And Kama means Kilesa Kama, Vatu Kama. Avachara means happening, move about. That is happening in this existence.
generally happening in this existence, generally experience in this existence. And that's why consciousness, his consciousness experience in Kama Vajara, in this Kama Vajara existence. Okay. Và từ thứ hai đó là từ Vajra. Từ Vajra có nghĩa là đang xảy ra, đang hiện hữu ở trong cái cõi này, thì nghĩa là chúng ta kinh nghiệm, trải qua cái, hay là nhận thấy được cái hai cái tâm, hay là tâm kilesa kama là tâm, là có phiền não, dục phiền não, và cái vắt thụ kama là ngũ dục, sắc thanh hương vị xúc. Here, so, especially Kama Vajara means kinds of place. This is now we are living in this place. That this place is called Kama Vajara. This place, this is like our life, our existence. Kama Vajara ring. In English, that is called ring. Kama Vajara rings. The ring of sense sphere. The ring of sense sphere. And this ring of sense sphere, consciousness are 54. Experience in this ring. 54 kinds of consciousness experience in this ring. Okay. Ngài giải thích thêm về cái Kamma Vajra này, nghĩa là cõi dục giới, là cái nơi, cái từ Vajra là giống như có thể hiểu như là một cái nơi mà chúng ta đang sống, đang có cái kiếp sống này, đang ở cái nơi này. Thì từ tiếng Anh là realm of sense sphere, nghĩa là cõi dục. Thì ở cái cõi này thì chúng ta sẽ thấy được có cái 54 loại tâm trong cõi này. Okay. The sense sphere ring, and this sense sphere rings and consciousness are 54. We have to understand. Okay. Và trong cõi này thì chúng ta sẽ phải học 54 loại tâm trong cõi dục giới. And number two consciousness are consciousness, form sphere consciousness. Form sphere consciousness, that is called Rupa Vajra. Rupa Vajra Cheta. Yes, okay. Loại tâm thứ hai đó là Rupa Vajra, đó là ở trong cõi sắc giới. Rupa Vajra Cheta, that Chetas are experienced generally in the Rupa Loka. Rupa Loka. This is number one is called Kama Loka. Kama Loka. Number two is Rupa Loka. Yes. Okay. Thì ở trong cái cõi sắc giới thì tiếng Pali ngài vừa nói là Rupa Loka. Loka là giới hay là thế giới. Thì chúng ta sẽ học về 15 cái loại tâm trong cõi sắc giới. Và đối với cái cõi dục giới Kamma Vajra thì cũng còn gọi từ nữa, đó là Kamma Loka, cõi dục. Okay, Kama Loka, realm of sense sphere. In this realm of sense sphere, Kama Loka consciousness are 54. Form sphere, Rupa Loka. Form sphere existence, Rupa Loka, and that Rupa Loka consciousness are 15. Okay. Như vậy thì ở cõi dục thì có 54 tâm, và cõi sắc cõi sắc giới thì có 15 loại tâm. And number three, formless spheres. Formless spheres mean Arupa Vajra Cheta. Arupa Loka. In this Arupa Loka, Arupa
formless sphere rings, formless sphere existing, and the arupa loka chetas are 12. Arupa vajra chetas are altogether 12 chetas, 12 consciousness. Và tiếp theo là tâm thứ ba, đó là tâm ở cõi vô sắc giới, hay còn gọi là Arupa Vajra, thì có 12 loại tâm trong cõi vô sắc. Number 4, supramundane consciousness. Supramundane consciousness, Lokodara. And actually, this is no Lokodara Cheta. Lokodara means not Vajra. Lokodara Cheta means Lokodara only, not Vajra. Okay. Lokodara Chetas are 8 or 40. Tiếp theo mục số 4, đó là tâm siêu thế, hay còn gọi là Lokuttara, thì có 8 hoặc là 40 tâm. Lokuttara means loka means kama loka, rupa loka, arupa loka. Loka means is above 3 lokas. Uttara means above over. Overcome. Uttara means overcome. Overcome 3 lokas. That is called Lokuttara. Loka Uttara means overcome these 3 lokas. Actually, 5 aggregates. Overcome these 5 aggregates. That is called Lokuttara. Lokuttaras are 8 or 40. Và Ngài giải thích cái từ Lokuttara gồm có 2 từ, đó là Loka. Loka ở đây bao gồm 3 cái cõi ở trên, đó là dục giới, sắc giới và vô sắc giới. Và từ Uttara nghĩa là ở trên hoặc là vượt qua. Thì Lokuttara nghĩa là vượt qua hoặc là ở trên, ở cái cõi mà vượt qua 3 cái cõi thấp hơn, đó là dục giới, sắc giới và vô sắc giới. Và thực chất nó là đấy là sự vượt qua cái 5 uẩn, cõi ngũ uẩn. Okay, today I'm explaining Abhidhamma Sangha, the 4 books of Abhidhamma Sangha. In this books, 9 sessions. In this books, we have to study 9 sessions, Cheta, Chetasika, and so on. And now I'm explaining the first session, Cheta Sangaha, consciousness. In this compendium of consciousness, we have to study 121 consciousness. What are the 121 consciousness? 121 consciousness mean Kama Vajra, Kama Chetas are 54. Rupa Chetas are 15. Arupa Chetas are 12. Lokuttara Chetas are 8 or 14. Altogether, and in brief, 89. In details, 121. And this is number 1 session. In the number 1 session, we have to study Chetas, 121 Chetas. Okay, please. Như vậy là hôm nay Thiền sư đã giới thiệu về 9 cái nội dung từ 1 đến 9 trong cuốn Thắng Pháp Tập Yếu. Và Ngài cũng đã giới thiệu mục đầu tiên, đó là về tập yếu về tâm, Chitta. Thì trong mục 1 này thì như chúng ta đã biết là có 121 loại tâm. Như vậy thì 121 loại tâm đó là cái gì? 121 loại tâm như trong bảng ở phía dưới mà của mục 1 về tập yếu về tâm thì nó gồm 54 tâm ở cõi dục giới, 15 tâm ở cõi sắc giới, 12 tâm cõi vô sắc và 8 hoặc 40 tâm ở cõi siêu thế, 8 hay 40 tâm siêu thế, thì tổng cộng là có 89 tâm, nếu nói gọn hoặc là nói chi tiết hơn là 121 tâm. Yes, Okay, this is number 1 session. Number 1 session. In the number 1 session, we have to study
121 consciousness, 121 consciousness to study, 121 consciousness. The first, what we have to study is sense sphere consciousness, Kama Vajra Jeta. Sense sphere consciousness. Kama Vajra Jetas are altogether 54. We have to study at first. Như vậy là trong 121 tâm này thì đầu tiên là chúng ta sẽ phải học ở cái mục số 1, đó là tâm 54 tâm dục giới. Okay. Among the Kama Vajra Jeta, sense sphere consciousness, 54. Among the 54, the first consciousness what we have to study is Akusala Jetas, immoral consciousness. Immoral consciousness are altogether 12. Okay. Thì trong 54 tâm dục giới này thì đầu tiên chúng ta sẽ phải học tâm gọi là Akusala Chitta, nó là tâm bất thiện, gồm có 12 loại. Okay. And in this Akusala Chitta, immoral consciousness, among the 12 immoral consciousness, the first one is 8 greed-rooted consciousness. Greed-rooted consciousness. 8 greed-rooted consciousness, that is called greed me, loba, rooted me, mula, consciousness, jeta. Loba means greed, mula means rooted, jetas means consciousness. Loba, mula, jeta, greed, rooted consciousness are altogether 8. Okay. Trong số 12 loại tâm bất thiện này thì đầu tiên chúng ta sẽ học về 8 loại tâm có gốc tham, tiếng Pali là Lopa, Mula, Chitta. Thì tham là Lopa và có gốc là Mula, từ Mula là từ gốc và Chitta là tâm. Như vậy là có 8 tâm có gốc tham. Okay. This is a very important point. Now we are studying consciousness. Consciousness are 121. 121. Among the 121, presently, what we have to study is number 1 consciousness. We have to study number 1 consciousness. Okay. Như vậy thì trong điều rất quan trọng ở đây là vì chúng ta đang học về 121 tâm, thì trong 121 tâm này hiện tại bây giờ chúng ta đang học về cái mục đầu tiên, đó là cái tâm đầu tiên. You mean the first line, right? Yes, the first line, yes, okay. Yes. Dạ, cái dòng đầu tiên mà sư đang chỉ con trỏ đấy ạ. Đó chúng ta sẽ học về cái, trong số 121 tâm này chúng ta sẽ học về cái loại tâm này ạ. Thì sư sẽ nói ạ. Yes. Okay, number 1 consciousness. Number 1 is consciousness. That consciousness is in Pali word Somanasa Sahakam, Etiketa Sambiyutam, Asankarikan Ekan. That is number 1 consciousness, Pali word. In Pali word. Thì chúng ta sẽ nghe tiếng Pali trước. Sư chưa nói về nghĩa. Thì đó là Somanasa Sangaha Gatang. Thì sau đó thì đến tiếp theo là Ditthi Gata Sampayuttang và Asankharikang Ekang, vân vân. Yeah. Đó là cái từ Pali word mà chúng ta sẽ học về cái loại tâm thứ nhất trong 121 tâm. Okay, this is number 1 consciousness. Ekan means 1 consciousness. Ekan, this is Pali word. That Ekan means 1 consciousness. We have to understand
Eka means one consciousness. Yes. Thì ở đây nếu ở cái cột ngoài cùng bên phải chúng ta có thể nhìn thấy từ ekang là ở đây có nghĩa là được hiểu là một tâm. One consciousness, one mind. We have to understand Eka means one consciousness or one mind. That is, Eka is Pali word in English, consciousness or mind. One consciousness, we have to understand. Yes. Thì như vậy là chúng ta sẽ phải hiểu là ở đây cái từ ekang là một tâm hay một loại thức, một loại tâm. And then Somanasa Sahagatam. Somanasa Sahagatam. Somanasa Sahagatam means Somanasa actually Su and Mana together. Su means good. Mana means mind, consciousness. Somana means good mind, good consciousness. Okay, please. Thì ở đây chúng ta nhìn thấy từ somanasa thì nó được ghép bởi từ somana thì được ghép bởi từ su Pali nghĩa là tốt hay là tốt đẹp hay là thiện, và mana là tâm hay là thức, thì ghép lại là somana có nghĩa là tâm thiện hoặc là cái tâm tốt đẹp, tâm thiện. That is called pleasant feeling, joyful feeling, pleasant feeling, mental pleasant feeling. Good mind means happy mind, happy consciousness, happy conscious. He's happy, he's good, happy. That's why happy mind, good mind. That is called mental pleasant feeling. Mental pleasant feeling. Somanasa means mental pleasant feeling. We have to understand mental pleasant feeling is called somanasa. Ở đây sư giải thích cái từ somanasa có nghĩa là cái cảm giác dễ chịu thuộc về tâm, có nghĩa là mental pleasant feeling, cảm giác hạnh phúc về tâm, trong tâm. Thì giống như là khi ta nói là chúng ta có cái tâm hạnh phúc, happy mind đấy, thì cũng được gọi là tâm thiện, thì đó là ý nghĩa của từ somanasa. Sahagata means accompany, together, accompany. Sahagata means accompanies, together, we have to understand. Và từ tiếp theo là sahagata, đó là dịch ra đó là đi cùng với, đi kèm với, hay là hay từ ngữ hay dùng là hợp, sở hữu hợp, tức là đi cùng với nhau, accompanying, gọi là đi cùng với. Yes. Somanasa Sahagata means accompanied by and mental pleasant feeling. Accompanied by mental pleasant feeling. That is, translations are many. Accompanied by joy, accompanied by pleasures, accompanied by pleasure, accompanied by mental pleasant feeling, and many translations. But actually, we have to understand. So Manasa Sahagata means accompanied by mental pleasant feeling. Okay. Như vậy thì Somanasa Sanghagatam được dịch là tâm đi cùng với, hay là hợp với, hoặc là đi cùng với, hoặc là đi cùng bởi cái thọ lạc, hay là cái cảm thọ dễ chịu, hay là cái cảm giác dễ chịu của tâm, thì đó là ý nghĩa của từ Somanasa Sanghagatam. Okay. Daitigata Sambayudan. Daitigata Sambayudan. Daiti. At first, you need to understand Daiti. Daiti means, and here Daiti means wrong views. Và tiếp theo, ở câu tiếp theo, quý vị có thể thấy chữ Ditthigata Sampayuttang. Thì đầu tiên chúng ta cần hiểu từ Ditti ở đây nghĩa là
tà kiến hay là cái nhìn sai, chấp lầm. Original meaning of deity means view. Deity means views. When we subsifying with the sama deity, right view. When we subsifying mecha, so mecha deity means wrong views. When we subsify with mecha deity, wrong view. When we subsify, qualify, and sama deity means right view. And without mecha and sama, actually this is view only. But when we have no sama and mecha, we have to understand wrong view. Deity means wrong view. Ở đây thì ngài thiền sư có giải thích thêm về đích thị. Thì khi mà ta có chánh kiến thì ta hay dùng từ samma đích thị, có thêm tiền tố samma. Và nếu mà có tà kiến hoặc có cái quan kiến sai lệch, sai lầm thì gọi là tà kiến, thì gọi là từ miccha đích thị, đó là để phân biệt giữa tà kiến miccha đích thị và chánh kiến samma đích thị. Tuy nhiên thì cái từ đích thị nó chỉ có nghĩa gốc của nó là cái kiến thôi, hay là cái quan điểm, cái sự nhìn nhận, cách nhìn, sự hiểu biết. Tuy nhiên ở trong trường hợp này thì đích thị, mặc dù nó viết mỗi chữ đích thị hay không thôi, nhưng nó là tà kiến, chúng ta phải hiểu nó là tà kiến. That wrong view means donation is nonsense. No need to donate. Donation is useless. That is wrong views. Okay. Ví dụ như là tà kiến ở đây, một người có thể cho rằng, có thể tin rằng cái việc bố thí, cúng dường hay là xả thí tài vật chả có ý nghĩa gì, nó không có lợi ích, lợi lạc gì, kết quả gì, nên chả cần phải bố thí cúng dường, thì đấy là tà kiến. Nati ayanlogo, there is no present life. Nati prologo, there is no future life. And that is also called wrong views. Một loại tà kiến thứ hai là không có cái kiếp tiếp theo, không có kiếp sống sau này, sau khi chết. Nati loco. Nati mada, nati pita. Nati mada means no need to serve mother. Nati pita means no need to serve father. No need to serve mother and father. No need to serve parents. That is also called wrong views. Một cái ví dụ nữa cho cái loại tà kiến đó là không có cha, không có mẹ. Nati mata và nati pata. Mata là cha, là mẹ, và pata là cha. Thì ở đây có một loại tà kiến, đó là có những người ta cho rằng không cần phải phụng dưỡng, nuôi dưỡng, phục vụ cha mẹ, thì đấy là một loại tà kiến. No need to serve parents, and they are parents, that's why they serve for the children. So if we are parents, we have to serve for the children. So it doesn't matter. No need to serve parents. That is wrong view. We have to understand. Vậy thì những ví dụ vừa rồi là làm thể hiện cái người đó là có tà kiến, cho rằng là không cần phải nuôi dưỡng, chu cấp hay là chăm sóc cha mẹ của mình, thì đấy là cái tà kiến mà chúng ta cần nên biết. Okay, and there's no karma and it is result. There is no karma, it is result. That is also wrong views. Và một loại tà kiến nữa, đó là người ta cho rằng là không có kết quả của nghiệp, không có cái hậu quả cho bất cứ cái hành động nào mình làm, cho nên là đó cũng là một loại tà kiến nữa.
There is no karma, and it is a result. Do as you like. Even though you are doing good karma, never good result. Even though you are doing bad karma, never bad result. So there is no karma, it is a result. Do as you like, doesn't matter. And that is called wrong views. Cái loại tà kiến này là người ta cho rằng là vì làm việc tốt thì cũng chẳng có cái kết quả tốt, nghiệp báo tốt, và làm cho dù có làm việc ác xấu chăng nữa thì cũng không có cái hậu quả gì ác xấu, cho nên là người ta có thể làm bất cứ việc gì người ta muốn. Thì đây là một loại tà kiến. Tetimi wrong view. Sampayodami associate with wrong views. Tetikata Sampayodami associated with wrong views. Okay. Và từ tiếp theo là Sampayutang. Thì Sampayutang nghĩa là đi với, hợp với. Thì cả cụm từ này dịch là tâm hợp tà, hay là kết hợp với tà kiến đấy ạ. And then asankarika. Asankarika means unprompted. Và tiếp theo ở cột thứ 3, chữ màu tím đấy, đó là asankarikang, có nghĩa là không được tác động, hay là vô trợ. Vô trợ nghĩa là không bị tác động, hay là tiếng Hán là vô trợ, theo từ của ngài Tịnh Sự. Eka means consciousness. Ekang nghĩa là tâm. So this is number one consciousness. Number one consciousness is together with pleasures, associated with wrong views, unprompted. That is number one consciousness we have to understand. Như vậy chúng ta vừa học về cái loại tâm thứ nhất, đó là tâm thọ lạc, Sumanasa Sangatang, đi với tà kiến, Dithi Gata Sampayutang, và Asankharikang Ekang là vô trợ, hay là không bị tác động. And Somanasas Akadam, our mind is happy, joyful, and pleasant feeling. Our mind is together with pleasant feeling, accompanied by pleasant feeling, mental pleasant feeling. That is because of greed rooted. Because of greed rooted, we are feeling pleasant. We are feeling pleasure. Our mind is happily. We are happy because of our greed-rooted consciousness. Because of greed-rooted, we feel happy. So when we feel happy, because of greed, we feel happy. We have to understand. Okay. Như vậy thì khi Ngài đang giải thích chi tiết hơn về chỗ Sumanasa Sangatang, đó là tâm thọ hỷ, hoan hỷ. Khi mà trong tâm ta có cái cảm giác hoan hỷ, hạnh phúc, vui vẻ, dễ chịu, có cảm giác đó trong tâm, thì đó là bởi vì chúng ta có cái tâm tham, hay nó có gốc từ tham, cho nên chính vì vậy mà chúng ta có cái cảm giác dễ chịu, hay là thọ lạc đấy, cảm giác hạnh phúc, bởi vì nó có gốc từ tham. Tetikata Sampayutta means not believing karma, it is a result. That is called Tetikata Sampayutta. Và tiếp theo là Dithigata Sampayutang, nghĩa là đó là cái tà kiến do tà kiến không tin vào nghiệp, không có nghiệp, mà không có nghiệp báo, không có nhân quả nghiệp báo. Thì đấy là loại tà kiến gọi Dithigata Sampayutang. Asankarikan means unprompted. No one prompted. This is unprompted. Và Asankharikang nghĩa là không bị tác động bởi ai cả, mà do chính gọi là vô trợ,
không bị tác động, không bị ảnh hưởng, làm cho phát sinh lên cái nội tâm này, cho nên gọi là vô trợ. That's why number one, consciousness is accompanied by pleasures associated with wrong views and unprompted. That is called number one consciousness. Among the 121, this is number one consciousness. Như vậy, trong 121 tâm thì cái tâm đầu tiên này đó là tâm tham thọ lạc, tức là có cảm giác hạnh phúc dễ chịu và đi với tà kiến hay là hợp tà kiến, hay là nó gọi là hợp tà thì thị gata sampayutang, và không bị tác động bởi bên ngoài, gọi là vô trợ asankharikam. Yes. Yeah, that is number one consciousness. Okay, relating to number one consciousness, and next week I would like to explain, and for example, together with example, and today, and I hope today is enough for this lecture. This is time is over. We need to practice meditation. Yes. To understand very clearly, I would like to explain by giving example. And next today and today's Thursday, next Saturday, I would like to explain and by giving example. I think this is number one consciousness. Okay, today let's stop just here and let's practice meditation. Liên quan đến cái tâm thứ nhất này thì bởi vì chúng ta không còn nhiều thời gian nữa mà chuẩn bị đến tới giờ hành thiền, thì Ngài sẽ đưa ra ví dụ để giải thích rõ hơn cho chúng ta về các loại tâm này trong buổi học thứ 7 tới. Và nội dung hôm nay thì đã đủ, đã hết giờ và bây giờ chúng ta sẽ hành thiền chung ạ. Okay, to practice meditation, we should make ready in position. Yes. Dạ. Và như thường lệ thì mời quý vị chuẩn bị tư thế thích hợp để chúng ta chuẩn bị hành thiền. Okay, to practice meditation, at first, you sit cross-legged. Trước tiên, để hành thiền thì quý vị hãy ngồi đan chân vào nhau, có thể là bán rào hoặc là kiết già, tùy theo mỗi người ạ. Right hand must be on the left hand. Và đặt tay phải lên trên tay trái. Your back must be straight. Quý vị giữ lưng thẳng. Close your eye gently. Nhắm mắt nhẹ. Your mind must be at the top of the nostril. Và hãy chú tâm vào nơi đầu chóp mũi. In this case, while you are breathing in, observe it, breathing in. While you are breathing out, observe it as breathing out. Breathing in, observe it, breathing out, observe it. Khi quý vị thở vào, hãy biết rõ là mình đang thở vào. Và khi đang thở ra thì chúng ta biết rõ là chúng ta đang thở ra. When you practice meditation on breathing and breathing out, 5 minutes you are practicing meditation, you are removing the 5 minutes. Khi chúng ta hành thiền quan sát khi thở vào, thở ra trong 5 phút thì chúng ta
đã quan sát và chúng ta đã thực hiện được cái việc chú tâm, theo dõi hơi thở trong 5 phút. Practicing meditation 15 minutes. You are removing defilements 15 minutes. Khi tập được 5 phút thì chúng ta loại trừ được các phiền não trong 5 phút. Khi chúng ta tập thiền, hành thiền, quan sát hơi thở trong 15 phút thì chúng ta sẽ loại trừ được các phiền não trong vòng 15 phút. By this way, we need to eliminate defilements from temporarily to permanently. We need to practice meditation to eliminate all defilements. Bằng cách thực hành thiền như vậy thì chúng ta sẽ loại trừ được cái phiền não ban đầu từ một cách là tạm thời, sau đó sẽ kéo dài, lâu dài, đoạn trừ được các phiền não. Okay, practice meditation on breathing and breathing out as main meditation. Bây giờ xin mời quý vị thực hành. And then, whatever object is arising and you observe it. Và trong quá trình quan sát hơi thở, bất cứ có hiện tượng nào nảy sinh hay phát sinh thì hãy quan sát nó. Okay, around 15 minutes, trying to practice meditation as much as possible. Và bây giờ chúng ta sẽ thực hành thiền trong vòng 15 phút. Hãy cố gắng ạ. Okay, let's then practice meditation as much as possible.
teaching is enough for this time. Let's share or narrate what we have done. Please. No. You could not unmute. Okay. Oh, no, it's okay. Okay, yes. It's okay. Okay, let's share merit. Yes. Repeat after me as I say. Dạ, bây giờ chúng ta sẽ Co-host, please. yes, yeah. And would already. Yes. Idame Ponyang Idame punyam Asawakaya asawakaya Wahan Hodu vahang hotu. Con nguyện cái nhân lành này đoạn trực lỗ hoặc trầm luân. Idame Ponyang Idame punyam Ipanasa dipanasa Pachayo pachayo Hodu hotu. Nguyện với phước lành này tạo nhân chúng con đi đến niết bàn. Mama Punya Pagan Mama punya pagam Sabha Sadhana sabasatanam Ajimi pajemi. Chúng con xin hồi tất cả phước báo này đến tất cả các chúng sanh. Isabi Misamang Esabe samam Punya Pagan punya pagam Labantu laphan. Nguyện cho tất cả các chúng sanh họ nhận này đồng đều nhau cả thảy. Buddha Sasanam Buddha sasanam Chiram Dekadu chiram tatu. Buddha Sasanam Buddha sasanam Chiram Dekadu chiram tatu. Buddha Sasanam Buddha sasanam Chiram Dekadu chiram tatu. Nguyện cho Phật giáo mãi được trường tồn. Nguyện cho Phật giáo mãi được trường tồn. Nguyện cho Phật giáo mãi được trường tồn. We would like to thank you, Phante, for delivering us today. Thank you. Okay, as a result of
and listen and Dhamma talk and be in homage to the three gen. May you all be happy and peace. May you be free from mental suffering, physical suffering, and may you attain realization of Nibbana in this very life. We also would like to contribute all our accumulated merit from the Dhamma listening and practicing to Phante, wishing you all the same, reaching Nibbana very soon. Thank you. Sư cũng vừa chúc cho lớp học chúng ta do có phước báo nghe pháp hành pháp được nhân duyên để chứng đạt được Niết Bàn. Và chúng con cũng xin hồi hướng tất cả phước báo chúng con trong sạch làm đây tới quý sư và cô Khê Ma. Mong ngày Thiên sư của Khê Ma đạt được pháp trong ngày vị lai. Thank you. Cảm ơn sư cô. Cảm ơn mọi người. Okay, see you this Saturday. Thank you. Yeah. Very welcome. Xin chào quý vị ạ. Yeah. Ừ.